chào các bạn đến với kênh của gia đình Vivu. Cả nhà mình đến hẹn lại lên đây, rất vui gặp lại mọi người. Hành trình ngày hôm nay khá là thú vị. Gia đình mình sẽ đi tìm món mắm cá ngon nhất Tây Ninh. Trên đường đi cả nhà mình sẽ ghé ngang qua Củ Chi để thưởng thức món lẩu bò siêu ngon nha mọi người. Mong rằng những ai xem lần đầu hãy nhấn nút đăng ký kênh bên dưới để cùng đi chơi cùng với gia đình Vivu nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Lần này đi Tây Ninh, gia đình mình chọn khởi hành trễ khoảng 10 giờ rưỡi hơn, vì gia đình mình rất sợ bị kẹt xe tại khu vực Hóc Môn. Hôm nay có thêm một hành khách đặc biệt, đó là bà nội của bé Bin nha mọi người. Đúng như dự tính, đường rất thông thoáng và ít xe. Tuy nhiên lại xảy ra một chuyện ú tim. Mình nhìn thấy một em bé nhỏ muốn vượt sang bên kia đường. Mặc dù vậy, bà của em bé rất là thản nhiên. Mình nghĩ là cho trẻ con chơi ở dải phân cách này rất là dễ gây tai nạn, vì đoạn đường này hầu hết là xe lớn, lại chạy với vận tốc 80 km/h, rất là nguy hiểm luôn. Từ nhà mình đi đến thành phố Tây Ninh mất gần 3 tiếng, nên mình dự định sẽ ăn trưa ở Củ Chi. Một lần nữa gia đình mình lại rẽ vào con đường quen thuộc, đường Nguyễn Thị Rành, nơi nổi tiếng với nhiều quán bò tơ ngon. Mình chưa tìm được quán nào bán sườn nướng ngon nhất, nhưng quán lẩu bò ngon nhất thì chắc chắn phải là quán bò tơ Kim Dung rồi. Thực ra đây là ý kiến chủ quan của gia đình mình, bởi vì khẩu vị của mỗi người sẽ không giống nhau. Bạn nào không đồng ý hay có ý kiến khác thì hãy bình luận bên dưới nhé. Quán bò tơ Kim Dung khá dễ tìm vì quán rất lớn, nằm ngay trên mặt tiền đường. Mọi người có thể dễ dàng tìm được địa chỉ của quán trên Google nhé. Quán có chỗ đậu xe hơi và xe máy rất rộng, dựng hẳn mái che và có bóng cây che mát nữa. Chi tiết này chắc chắn làm nhiều chủ xe hài lòng đó nha. Bên trong quán nổi bật với tấm bảng lớn màu vàng giới thiệu các món ăn đặc sản của quán. Mặc dù gia đình mình đến khá trễ so với giờ ăn trưa, nhưng mà quán vẫn rất là đông khách. Mình có ghé vào nhà bếp xem thử thì thấy một chiếc máy cắt thịt. Hèn chi những miếng thịt của quán được cắt ra rất đều nhau. Quán sử dụng các bếp nướng không quá lớn, nên nếu muốn ăn ngay thì mình khuyên các bạn nên tự nướng tại bàn, còn không thì đợi sẽ khá lâu nhé. Trong số các món bò tơ của quán Kim Dung, ngon nhất phải kể đến là lẩu. Đây cũng là lý do mà gia đình mình ghé quán ngày hôm nay đó mọi người. Rau ăn kèm của quán thì cũng như những chỗ khác, gồm có cải bẹ xanh, rau má, rau mồng tơi. Chén chao thì có chao cục để chấm nữa, rất là hấp dẫn. Sở dĩ mình thích ăn lẩu bò ở đây bởi vì quán nấu nước lẩu rất trong, không bị ngấy mùi mỡ và nặng mùi bò quá mức. Và một trong những bí quyết làm cho món lẩu bò ở đây có vị trong và ngọt tự nhiên, đó là gồm có củ mì và sake nếu có, đặc biệt là loại củ mì non. Lần nào mình cũng phải kêu sake và củ mì non ăn thêm hết, nhưng mà hôm nay quán đã hết rồi. Cả nhà mình đặc biệt thích ăn lẩu bò với mì gói. Những bạn nào hay xem clip của gia đình mình sẽ biết nhà mình ai cũng thích ăn mì gói. Mình tin là nhiều bạn cũng thích ăn giống như gia đình mình đó nha. Mình gọi là lẩu thập cẩm. Phải công nhận là nồi lẩu rất là hấp dẫn, chất lượng với nhiều thịt nạm, gân, đuôi, đậu hũ non và củ mì. Trong các loại rau thì mình thấy rau mồng tơi và rau má thích hợp ăn loại lẩu bò nhất. Nước lẩu đã sôi, đã đến lúc thưởng thức món lẩu bò trứ danh rồi. Một chút bún tươi kết hợp với lại vị rau xanh tươi mát, cùng với vài lát thịt nạm hoặc gân bò. Một khuôn đậu hũ non trắng nõn. Cuối cùng không thể thiếu củ mì non. Nước lẩu trong, vị thanh, hoàn toàn không bị ngấy, hòa quyện tất cả các hương liệu lại với nhau, tạo nên một mùi vị thật tuyệt vời. Khi thưởng thức, mình thường thích chấm với một chút chao để làm cho mùi vị của thịt bò dậy lên đậm đà. Mặc dù dự tính chỉ muốn ăn lẩu bò, nhưng mà mình đã không kềm chế được và gọi thêm một dĩa sườn nướng. Quán phục vụ sườn đã lóc xương, mỗi miếng đều có phần mỡ, thịt và gân hòa lẫn, độ mềm vừa phải, lại có chút dai dai của gân. Mùi vị thơm ngon đúng chất bò tơ Củ Chi nha mọi người. Càng ăn thì càng bắt miệng. Mình lại gọi thêm phần lá sách bò để nhúng lẩu. Lá sách bò ở đây có màu đen chứ không phải là màu trắng như ở thành phố mình hay mua.
Bởi vì để bán lên thành phố, các loại này đã được ngâm chất tẩy rửa hoặc là vôi nên thường có màu trắng trẻo và đẹp hơn. Lá sách bò được quán làm rất kỹ, rất sạch. Khi thưởng thức, mọi người nên lưu ý chỉ trụng vừa tới, ăn đến đâu trụng đến đó để không bị dai nhé. Chén lẩu bò thêm một chút lá sách có mùi vị đặc trưng, dai dai, giòn giòn, đúng là tuyệt phẩm luôn. Đối với gia đình mình, quán bò tơ Kim Dung là một địa chỉ không thể bỏ qua khi muốn thưởng thức món lẩu bò đúng vị Củ Chi nha mọi người. Nơi đây cũng rất phù hợp cho gia đình hay nhóm bạn vào cuối tuần thưởng thức món bò tơ mà không ngại đi xe xa một chút. Sau khi chén no căng bụng, rời khỏi quán bò tơ Kim Dung, gia đình mình lại tiếp tục trên đường đi thành phố Tây Ninh. Đoạn đường khoảng 64 km, gần 2 tiếng mới đến nơi đó mọi người. Hành trình đi tìm món mắm cá ngon nhất Tây Ninh của nhà mình bắt nguồn từ cậu em trai. Trong một chuyến công tác Tây Ninh, được đồng nghiệp dẫn đi ăn mắm cá ngon nhất và đã mua về. Cả nhà ăn vào thì thực sự bất ngờ, bởi vì chưa từng ăn một món mắm cá nào ngon đến như vậy. Tuy nhiên để tìm lại và hỏi mua thì cậu em trai của mình lại không nhớ địa chỉ quán hay tên quán, mà chỉ nhớ loáng thoáng nơi bán mắm là gần một căn nhà màu hồng. Với những manh mối khá ít ỏi như vậy nên mình cũng không chắc là sẽ tìm được quán bán mắm đâu nha mọi người. Vượt qua huyện Gò Dầu một chút thì trời tự nhiên mưa dữ dội luôn. Mưa quá lớn nên xe phải chạy chậm, hơi mất thời gian một chút. Cũng may là khi chỉ còn cách thành phố Tây Ninh 7 cây số thì trời tạnh mưa đó mọi người. Vào sâu trong thành phố Tây Ninh, mình hơi bị ngỡ ngàng với những con đường trung tâm với 6 làn xe vô cùng rộng lớn và sạch sẽ. Thực ra mình đã tìm khá nhiều nguồn thông tin và hình ảnh những nơi bán mắm cá ở Tây Ninh ăn kèm với lại thịt luộc. Mình đã chọn lọc và ghi chú lại một vài địa điểm có hình ảnh mắm cá tương tự với là loại mình được ăn nhất, và điều kiện còn lại là nơi nào có căn nhà màu hồng nữa thôi. Địa điểm đầu tiên đến rồi mọi người ơi. Mọi người có thấy căn nhà màu hồng bên tay phải không? Bên cạnh đó là quán cơm Cây Me, là một quán cơm khá nổi tiếng ở Tây Ninh, được nhiều người dân địa phương biết đến. Chưa kịp vui thì đã gặp sự cố rồi, bởi vì quán quá đắt hàng cho nên bây giờ hầu hết các món ăn đều không còn. Tuy nhiên mình đã hỏi mua một ít mắm cá ở đây. Hả? Lên trời. Nhưng mà đã xác định là không đúng rồi. Bọn mình sẽ đi tìm ở địa điểm tiếp theo. Mình đã phát hiện ra một căn nhà màu hồng luôn. Lần này căn nhà hơi bị hoành tráng đó nha. Quán bán mắm cái nằm ở đối diện. Đó là một căn nhà có khoảng sân rộng và một góc vườn kéo dài xuống tận phía sau. Điểm khác biệt so với quán trước là quán này chỉ bán mắm cá như là một món cuốn ăn với thịt luộc, phía dưới là gia vị và rau nêm, còn phía trên là thịt heo luộc sẵn. Kế đó là giá đã rửa sạch ngâm vào một thau lớn. Ở dưới bếp, hai cô đang chuẩn bị phần ăn cho gia đình mình nè. Một cô đang lấy bánh tráng, một cô đang chuẩn bị rau ăn kèm. Nhân vật chính đây rồi mọi người ơi, món mắm cái đặc sản Tây Ninh. Nhìn hũ mắm thật là hấp dẫn đó. Mình bắt đầu cảm nhận được mùi thơm thoang thoảng, những con mắm cá cơm trong veo, cho thấy quán xử lý rất khéo léo và kỹ càng đó mọi người. Hương vị mà ngày đêm mình đã mong nhớ đây rồi. Ít thật luôn. Gia đình mình sẵn sàng thưởng thức món đặc sản Tây Ninh rồi. Bà nội Bin là chuyên gia ăn cay nên bỏ thêm rất nhiều ớt. Mày nếm thử coi phải không? Hôm nay là mà nêm ớt, nêm đồ vô lạnh. Quan sát kỹ một lúc thì mình có thể khẳng định đây là món mắm cá mà em rể mình đã mua. Ngoài cá cơm thì món mắm này còn có một ít tôm chua nữa nha mọi người. Cách thưởng thức mắm cá như là một món cuốn. Đầu tiên cho nhiều loại rau xanh lên miếng bánh tráng. Ở đây có phục vụ đậu rồng non, mùi vị rất ngon nhé. Sau đó là vài lát thịt luộc. Bên cạnh món mắm cá, thịt luộc của quán cũng rất đặc biệt. Miếng thịt luộc vừa tới được cắt rất khéo, còn đầy đủ phần thịt nạc và mỡ trong, dính lại một chút da béo ngậy, thơm ngon. Sau cùng là một ít mắm cá lên trên.
thế là hoàn thành một cuốn ngon khó cưỡng. Món mắm cá có vị chua chua, ngọt ngọt, thơm mùi gừng và riềng. Miếng mắm cá trong, dai mà không bị tanh luôn. Điều bất ngờ là Bin cũng ăn được món mắm cá này luôn đó mọi người. Anh chàng còn khen ngon nữa. Hiện tại mình cảm thấy rất thỏa mãn và vui vẻ, bởi vì hành trình đi Tây Ninh tìm món mắm cá đặc sản mà hàng đêm mong nhớ thật là một trải nghiệm đáng nhớ và thành công của gia đình mình. Mọi người ơi, đừng quên nhấn nút đăng ký kênh bên dưới. Và nếu như mọi người thấy clip của gia đình mình mang lại thông tin thú vị và bổ ích thì hãy cho gia đình mình một like nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Còn bây giờ gia đình Vivu xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại mọi người vào thứ Bảy tuần sau.